Ông bố chồng hỏi Soja, hỏi cô con trai lớn đi đâu rồi. Soja nói với ông, con trai lớn đã tới thành phố trước đây để làm ăn, giờ họ đã kết hôn rồi, không thể để con trai lớn cứ ở nhà ăn không ngồi rồi được. Cô còn đang chờ tiền con trai lớn kiếm về để mua cho cô một chiếc ô tô nữa kia. Tham vọng của Soja đúng là không nhỏ, cô ta vậy mà còn đòi cả ô tô. Ông bố chồng lại hỏi Soja, con trai lớn có nói khi nào sẽ về không? Soja nói, con trai lớn không nói, cô cũng không muốn nó về sớm như vậy. Kiếm tiền ở ngoài vẫn quan trọng hơn. Nói xong cô liền đi làm việc khác. Ông bố chồng uống thuốc xong, liền gọi bà mẹ chồng ra ngoài vận động một chút. Ra tới bên ngoài, ông bố chồng bảo bà mẹ chồng, mau đan cho xong cái túi còn dang dở. Ông còn nói với bà mẹ chồng, bà thấy không, giờ con trai lớn cũng bắt đầu xa cách với chúng ta rồi. Nó đi xa như vậy mà cũng không nói với chúng ta một tiếng. Nó chỉ nói với Soja thôi. Hai đứa con trai chúng ta đều không có ở nhà. Giờ chỉ còn Soja sống cùng chúng ta, mà Soja lại xấu xa như vậy. Ông giận bà mẹ chồng, sau này phải đề phòng Soja, tốt nhất đừng cãi nhau với cô ta, không thì rất có thể Soja sẽ hãm hại họ. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng rằng bà ta bây giờ hối hận rồi. Lúc trước, bà ta thật sự không nên đuổi vợ cả đi. Nếu vợ cả vẫn còn ở nhà, cuộc sống của bà ta cũng không khổ thế này. Soja đang nhặt tạp chất trong gạo, trong nồi thì đang hầm gà. Nhiếp ảnh ra hỏi cô ta thịt gà ở đâu ra. Soja nói, thịt gà là sáng nay cô ta ra ngoài mua. Cô ta còn nói, mình không chỉ mua thịt gà, mà còn mua cả đồ ăn vặt nữa. Nhiếp ảnh ra nói, kiểu ăn tiêu như Soja, tiền trong tay cô ta sớm muộn gì cũng hết. Soja nói với nhiếp ảnh ra rằng, lần này con trai lớn đi xa, đã đưa cho cô ta một khoản tiền. Số tiền đó dùng để chi tiêu sinh hoạt trong nhà. Giờ trong nhà ăn gì tiêu gì, cô ta quyết hết. Nếu tiêu hết tiền, cô ta sẽ lại xin con trai lớn tiếp. Soja lại đang tính một chuyện lớn. Bây giờ con trai lớn không ở nhà, cô ta định đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng ra ngoài cho lang thang. Nghe giọng cô ta tự lẩm bẩm, có lẽ là chuyện chỉ vài ngày tới thôi. Vì muốn đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng đi, vẫn cần một lý do chính đáng. Còn lý do gì thì Soja chỉ có thể chờ từ từ. Bà mẹ chồng thấy Soja pha trà cho mình uống, liền vừa uống vừa đứng trong sân, nói toàn lời khó nghe. Bà ta nói Soja bất hiếu, không qua giúp bà ta đàn lát, lại còn không bưng trà cho bà ta. Bà mẹ chồng chọc tức Soja liền đi tới chỗ bà ta. Cô ta giật cái túi đã đan xong trong tay bà mẹ chồng, nhìn qua một lượt, rồi nói với bà mẹ chồng, bà đúng là đang lãng phí vật liệu trong nhà. Đan cái túi mỏng dính thế này thì làm được gì? Chúng ta có đi lên núi nhặt củi đâu. Bà mẹ chồng nói với cô ta, lần này tôi đan chưa được đẹp lắm, nhưng vẫn dùng được. Soja nói, mấy cái túi này ngoài việc dùng để nhặt củi, còn có thể dùng làm xích đu nữa. Nói xong cô ta cầm cái túi đi tới dưới giàn nho. Soja buộc cái túi lên giàn nho, định dùng làm xích đu. Bà mẹ chồng thấy Soja lấy túi mình đan làm xích đu, liền chạy tới ngăn lại. Ông nói túi mỏng quá, đung đưa sẽ bị đứt. Soja đáp, cô làm vậy để kiểm tra chất lượng túi. Nếu chịu được cân nặng cô thì túi đạt, còn đứt thì túi kém. Bà mẹ chồng không ngăn được, liền lấy chổi đuổi Soja đi. Soja bị đuổi chạy, nhưng còn buông lời sẽ trả thù. Bà mẹ chồng cũng tuyên bố sẽ không bỏ qua cho cô. Hai người càng ngày càng ghét nhau, nhà lại sắp ồn ào. Bà mẹ chồng muốn ăn trứng, sáng sớm đã ra chợ mua mấy con gà con. Bà còn xin thêm 2 cái khung để làm chuồng. Gặp nhiếp ảnh ra, ông dặn đừng nói cho Soja biết. Bà sợ Soja biết sẽ bắt gà con đem ăn mất. Trước kia Soja từng đập chuồng gà nên nhà không nuôi nữa. Nhiếp ảnh ra nhắc sớm muộn Soja cũng biết, nhưng bà mẹ chồng nói bà đã có cách. Bà định làm chuồng rồi mang gà con vào phòng mình. Nói xong, bà bắt đầu sửa soạn làm chuồng.
bà khoét thêm lỗ để gà con ra vào cho tiện. Trong khi đó, Soja đang cho cặp song sinh ăn. Nghe bên ngoài ồn, cô hỏi nhiếp ảnh gia bà mẹ chồng đang làm gì. Nhiếp ảnh gia nói bà ấy đang dọn sân. Soja thấy lạ vì bà mẹ chồng tự giác làm việc. Cô còn nói sẽ không ra ngoài, kẻo bị bắt đi giúp. Rồi bảo nhiếp ảnh gia ra ngoài canh chừng. Ra ngoài, nhiếp ảnh gia thấy bà mẹ chồng đang xịt rửa chuồng gà cũ. Anh hỏi chuồng mới làm xong chưa? Bà mẹ chồng nói bà nghĩ lại rồi. Để gà trong chuồng mới vẫn không an toàn. Bà sẽ dọn chuồng gà cũ sạch sẽ, cho gà con ở đây. Nếu Soja dám động vào gà con, bà sẽ đuổi cô đi. Xem ra sắp có trận chiến bảo vệ gà con rồi. Hành động của bà mẹ chồng rất kỳ lạ. Khi dọn chuồng gà, bà ta lại dùng nước làm ướt cả chuồng. Nhiếp ảnh gia hỏi, bà làm vậy để làm gì? Chuồng bị ướt như thế, hôm nay gà con còn ở được sao? Bà mẹ chồng nói, chuồng gà lâu ngày không dùng, bên trong sẽ có rất nhiều muỗi và côn trùng. Tưới nước làm ướt chuồng sẽ giúp đuổi bớt muỗi và sâu bọ ra ngoài. Đuổi xong rồi, bà ta còn định khử trùng chuồng. Như vậy gà con ở trong đó mới yên tâm. Nhiếp ảnh gia hỏi, bà định khử trùng bằng gì? Bà ta nói sẽ dùng cho bếp trong nhà. Nói xong bà ta gom củi, chuẩn bị đốt lấy tro. Khi nhóm lửa, bà ta thấy trong bếp còn tro cũ. Thế là lấy tro đó trước, đem đổ vào chuồng gà để khử trùng. Cách làm này khiến người xem cũng ngạc nhiên. Tro bếp thật sự có thể khử trùng chuồng gà sao? Ai biết thì để lại bình luận nhé. Rất nhanh đống củi vừa đốt đã thành tro. Bà mẹ chồng cầm dụng cụ, đem cho vào chuồng gà. Tro vẫn còn nóng và vẫn còn cháy âm ỉ. Nhưng bà ta không để ý nữa. Bà ta đổ thẳng cho vào chuồng. Trong chuồng bốc khói mù mịt. Hóa ra bà ta khử trùng kiểu này. Bà ta tiếp tục đổ thêm tro. Tro vừa đốt hết sạch, bà ta lại cho củi vào đốt tiếp. Đúng lúc đó, ông bố chồng nghe tiếng động liền đi ra. Ông hỏi bà ta đang làm gì. Bà mẹ chồng bảo ông nói nhỏ thôi. Bà ta đang dọn chuồng gà. Ông hỏi dọn chuồng gà làm gì. Bà ta nói, mình mua mấy con gà con về, nuôi để sau này lấy trứng. Bà ta lại dặn ông nói nhỏ, tuyệt đối đừng để Soja nghe thấy. Nếu Soja biết, gà con chắc chắn sẽ mất. Nói xong bà mẹ chồng cầm chổi quét sân. Ông bố chồng hỏi, sao bà tự dọn sân, không gọi Soja ra làm. Bà ta nói nếu để Soja dọn, cô ta sẽ nhìn thấy gà con. Ông bố chồng bảo, chuyện gà con không giấu được đâu. Soja sớm muộn cũng biết. Ông bảo bà mẹ chồng bỏ chổi xuống, gọi Soja ra quét sân. Soja đứng dậy định chạy đi, nhưng bị ông bố chồng chặn lại. Ông bắt cô ta cầm chổi làm việc. Soja không muốn làm, nhưng sợ bị ông bố chồng dạy dỗ, nên đành miễn cưỡng làm theo. Cô ta lấy chổi từ tay bà mẹ chồng, bắt đầu quét dọn sân. Ông bố chồng cảnh cáo Soja, giờ con trai lớn không có ở nhà, bảo cô ta nên khôn ngoan một chút, nếu không, ông và bà mẹ chồng sẽ cùng xử cô ta. Đến lúc đó, có thể còn đuổi cô ta ra ngoài, cho đi lang thang. Soja không nói gì, nhưng trong lòng đang chờ cơ hội. Cô ta cũng muốn đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng ra ngoài. Khi đang quét sân, Soja nhìn thấy mấy con gà con mới mua. Cô ta lập tức chộp lấy một con. Cô ta nói, gà con nhà ai thế này, sao lại chạy vào nhà mình, hôm nay đem ăn luôn. Bà mẹ chồng vội ngăn lại, nói gà con vừa mới mua về, không cho Soja động vào. Soja nói, ông bố chồng từng dặn không được nuôi gà trong nhà, vậy mà bà mẹ chồng dám làm trái lời ông. Nói xong, cô ta cầm chổi đi đuổi gà con, đuổi chúng chạy loạn khắp sân. Hôm nay, nhất định phải ăn mấy con gà con này. Soja đưa giấy tờ ra cho ông xem, nói, ông bảo vô hiệu là vô hiệu sao? Cô ta chỉ vào giấy, bắt ông nhìn kỹ, nói trên đó viết rất rõ, ông tự nguyện tặng căn nhà này cho cô ta, và là vĩnh viễn. Nói xong Soja liền cất giấy đi, sợ ông bố chồng giật mất. Ông bố chồng bảo Soja đưa giấy cho ông, nếu không ông sẽ giật lấy. Soja nói, cô ta đã đoán trước ông bố chồng sẽ giật giấy, nên hôm qua đã lên thành phố photo mấy bản rồi. Dù ông có giật bản này, thì cũng chỉ là bản sao thôi. Bà mẹ chồng nói, lúc ông bố chồng điểm chỉ đã bị Soja bỏ thuốc,
nên giấy này không có hiệu lực. Soja nói cô ta không quan tâm, chỉ cần có giấy trong tay là đủ chứng minh nhà này là của cô ta. Cô ta nói giờ cô ta có quyền đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng đi. Ông bố chồng cầm gậy chống gõ cô ta, nói ông không muốn đôi co với Soja. Ông nói căn nhà này là do ông xây, hàng xóm xung quanh đều biết, ông sẽ không đi đâu cả, ông sẽ ở lại đây. Soja quát ông thu dọn đồ rồi cút đi. Ông bố chồng tức quá, cầm ghế ném cô ta. Tôi sẽ gọi cho anh cảnh sát, bảo anh ta tới đuổi các người đi. Ông bố chồng tức đến chết vì Soja, không biết trút giận vào đâu, nên quay sang hét vào mặt ba mẹ chồng. Ông nói, ngày xưa chính vì nghe lời bà mẹ chồng, nên mới đồng ý để Soja ở lại. Giờ thì hay rồi, Soja không chỉ hãm hại họ, mà còn đòi đuổi họ đi. Soja nói với ông bố chồng, tôi không hề bày trò hãm hại các người. Căn nhà này vốn phải là của tôi, vì trước đây bà mẹ chồng đã hứa với tôi, chỉ cần tôi sinh được con trai, thì căn nhà sẽ thuộc về tôi. Giờ tôi sinh được cặp long phượng, các người lại nuốt lời, là các người phụ tôi trước. Tôi tự dựa vào bản thân, đã giành lại căn nhà thuộc về mình. Thế là bình thường thôi, nếu các người nói chuyện đàng hoàng, có khi tôi còn cho các người ở lại. Nhưng nếu các người gây sự, thì tôi sẽ cho các người cút ngay bây giờ. Soja đúng là quá độc ác. Cô ta đã gọi điện cho anh cảnh sát rồi, lại lẩm bẩm một mình. Hôm nay, nhất định phải đuổi ông bố chồng và bà mẹ chồng đi. Căn nhà này là của tôi. Nói xong Soja vào phòng của bà mẹ chồng, thu dọn hành lý của họ, rồi xách ra sân, ném thẳng xuống đất. Cô ta còn đá Lê Min-ho một cái, bảo nó đi theo ông bố chồng và bà mẹ chồng cút luôn. Sau một hồi hỗn loạn, ông bố chồng đã mệt rã rời, cho đến khi nghe tiếng cặp song sinh khóc trong phòng khách, Soja mới đứng dậy rời đi. Ông bố chồng dường như đã hiểu ý đồ của Soja. Ông nói với bà mẹ chồng, đừng cào vào mặt Soja, lỡ cào rách mặt thì khi anh cảnh sát tới, thấy Soja bị thương thế này, chắc chắn sẽ banh cô ta. Soja từ phòng khách bước ra, lại cầm dép ném vào bà mẹ chồng, cố tình chọc tức bà ta. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng mắc bẫy, bảo bà ta tránh đi. Soja lại đá văng đồ của bà mẹ chồng, chỉ để kích họ nổi nóng, để họ đánh cô ta, tốt nhất là đánh cho cô ta bị thương. Ông bố chồng đã đoán ra ý đồ của Soja, nên không ai động tay nữa, mà chỉ nói với cô ta, hãy chuẩn bị tinh thần bị đuổi đi. Ông bố chồng còn nói với Soja, lần trước cô ép ông điểm chỉ, anh cảnh sát đã từng tới rồi. Anh ta biết ông điểm chỉ là vì bị cô bỏ thuốc, nên dù anh ta có tới, cũng sẽ đứng về phía ông. Soja nói cô đã hỏi thăm rồi, anh cảnh sát lần trước đã chuyển việc, người tới lần này không phải anh ta. Soja bảo ông bố chồng cứ chờ đi, chờ bị đuổi ra ngoài cùng bà mẹ chồng mà lang thang. Ông bố chồng nói Soja toàn nói bậy. Một lúc sau, anh cảnh sát tới thật, nhìn dáng người là biết, quả thật không phải người lần trước, lần này lại có kịch hay rồi. Anh cảnh sát vừa tới, ông bố chồng như nhìn thấy hy vọng, vừa gặp đã nhờ anh ta đuổi Soja đi. Ông nói, Soja đang tranh cướp căn nhà lớn của ông. Anh cảnh sát bảo ông đừng kích động, có chuyện gì từ từ nói. Lúc này ông bố chồng mới nhìn kỹ, người trước mặt không phải anh cảnh sát đã từng xử vụ điểm chỉ lần trước. Ông bố chồng bắt đầu kể lại, chỉ vào Soja nói, đây là con dâu của ông, cô ta muốn chiếm căn nhà lớn của ông. Soja nói cô không chiếm nhà của ông, căn nhà này do ông tặng cho cô, yêu cầu anh cảnh sát làm chủ cho cô. Ông bố chồng nói Soja nói dối, ông chưa từng cho cô ta căn nhà, cô ta vì nhà mà bất chấp mọi thủ đoạn. Anh cảnh sát thấy hành lý dưới đất, liền hỏi chuyện gì xảy ra. Ông bố chồng nói, hành lý đó là của ông. Soja ném xuống đất, mục đích của cô ta là chiếm nhà, rồi đuổi ông và bà mẹ chồng đi. Ông nói ông và bà mẹ chồng đều lớn tuổi rồi, vậy mà cô ta bắt họ ra ngoài lang thang, thật quá độc ác. Ông xin anh cảnh sát phân xử, đuổi Soja độc ác ra khỏi nhà. Ông nói họ không có con dâu như vậy. Anh cảnh sát bảo ông đừng kích động, anh ta sẽ làm theo lẽ phải. Soja nói căn nhà này rõ ràng là của cô có giấy tờ trong tay. Ông bố chồng đã điểm chỉ, tức là đã tặng nhà cho cô. Nói xong cô đưa giấy tờ cho anh cảnh sát xem. Soja chỉ vào chỗ điểm chỉ của ông bố chồng, nói dấu tay này là thật, là ông tự điểm chỉ. Ông bố chồng nói dấu tay đúng là của ông, nhưng là điểm chỉ khi bị cô bỏ thuốc, nên không tính. Anh cảnh sát xem qua giấy tờ, rồi nói với ông bố chồng, trong giấy ghi rất rõ, rằng ông, vì biết ơn Soja đã chăm sóc ông bấy lâu, nên đồng ý vô điều kiện, tặng căn nhà đứng tên ông cho cô ta. Ông bố chồng nói, ông không thừa nhận giấy này, giấy tờ là do Soja, thừa lúc ông ngủ, mà cầm tay ông ấn lên. Ông bảo anh cảnh sát nhất định phải tin ông. Ông còn nói với anh cảnh sát, trước đó để làm rõ chuyện này,
Ông đã từng gọi anh cảnh sát tới và đã xử lý rồi, tuyên bố giấy tờ đó đã bị hủy. Anh cảnh sát nói, anh ta chỉ nhìn chứng cứ, giấy tờ hiện tại chứng minh căn nhà này đã thuộc về Soja. Từ nửa tháng trước, cô ấy mới là chủ nhà. Cô ấy muốn đuổi ông đi thì ông chỉ có thể rời khỏi đây. Nói xong anh cảnh sát trả lại giấy cho Soja. Ông bố chồng nói dấu tay đó là ông điểm chỉ trong lúc không hề hay biết, không thể chỉ dựa vào giấy tờ mà phán. Không xong rồi, Soja thắng thế rồi. Ông bố chồng và bà mẹ chồng sắp phải ra ngoài lang thang. Soja vui mừng đến phát điên. Ông bố chồng chỉ thẳng vào Soja mà chửi ầm lên. Ông nói ông sẽ không đi đâu cả. Căn nhà này vốn là của ông. Anh cảnh sát bảo ông bố chồng qua một bên nghỉ. Sau đó gọi Soja lại, hỏi cô ta định sắp xếp ông bà thế nào. Soja nói nhà này là của tôi muốn họ biến khỏi mắt tôi ngay, cho họ ra ngoài lang thang. Còn Lee Min Ho cũng phải đi theo. Nói xong Soja bắt đầu ném chăn dưới đất, bảo họ cầm chăn rồi cút đi. Soja lần này không giả vờ nữa. Bà mẹ chồng tức quá, bước tới định xử Soja. Soja né ra, anh cảnh sát sợ họ lại đánh nhau nên chạy tới ngăn lại. Anh cảnh sát bảo Soja vào phòng, thu dọn hành lý cho họ, còn anh ta qua nói chuyện với ông bố chồng, cố gắng thuyết phục ông bà rời đi. Soja nói, ông bà chẳng có gì để dọn, vì đồ trong nhà giờ đều là của cô ta. Ông bà không được mang đi thứ gì. Soja đúng là xấu từ trong ruột. Anh cảnh sát khuyên ông bố chồng đi, qua nương nhờ người thân. Nếu ông không đi, anh ta buộc phải cưỡng chế. Ông bố chồng nói ông và bà mẹ chồng già rồi. Soja thật sự nhẫn tâm đuổi họ sao? Soja nói với ông, nhà là của tôi có quyền cho ai ở đây. Rồi Soja còn nói với anh cảnh sát, nếu anh không đuổi họ đi, tôi sẽ đi khiếu nại anh. Anh cảnh sát sợ bị kiện, đành tiếp tục khuyên ông bà rời đi. Ra ngoài anh cảnh sát nói với ông bố chồng vài câu, rồi quay vào gặp Soja, bảo cô ta đưa cho hai người già vài đồ dùng cần thiết. Soja nói tất cả trong nhà là của cô ta, không liên quan gì đến ông bố chồng và bà mẹ chồng, cô ta không cho gì hết. Nhiếp ảnh gia đi theo ông bố chồng và bà mẹ chồng. Anh biết họ đi chậm nên bảo họ đi trước, còn mình quay lại tìm Soja, bảo cô ta đưa một cái ấm đun nước. Soja nói nể mặt nhiếp ảnh gia thì đưa cho cái ấm. Cô ta lục trong bếp rất lâu mới tìm ra cái ấm cũ bỏ lâu rồi. Cô ta cầm ra, ném luôn xuống sân, rồi nói với nhiếp ảnh gia, đây là thứ cuối cùng cô ta cho ông bà. Nếu họ sống không nổi thì mặc kệ họ luôn.